bà xu đây này là ngọt ní ní cứ chia một sân đai đầm lá rui roa nơi gọi là PC game ta bà xu đây là thế ta là thế mình làm thầm mà ta chọn luôn mà này giờ mà nhầm tên bà đó ní cứ chia một sân đầm lái $460 đài time lôi vô nó sẽ bỏ khe ní bà đó cho mà này cuồng mũi đồ phơn mà bà time lôi vô sẽ bỏ khe ní ní cứ chia khe mà nuôi dồn bà cọp free tại đó này là ngọt ní bà ní cứ chia khe mà nuôi dồn bà cứ lôi khang mình tên pro bà để nhung thọt riệp chỉ trang rồi mà hơi bà ní cứ chia khe mà nuôi dồn đại nhiều qua time đại dương time mới sẽ bỏ khe ní lơ đầm lại buôn ra học sập lá cứ time sẽ bỏ khe ní time fan à cọp free để phụ fan lôi bà fan lôi miên chở nè bà giờ đó fan cứ có kia bà đó nơi với miên fan chở một fan mình tên snap này là kia chia chủng mà đâu hai chủng pua vì vậy nên miên phơi tiết chỉ pua này đọc vào mỗi ha một fan MSI tầng 2 pi Fin France hai à nó RAM bầm bậy chi mà đang tiết đọc vào mỗi chi sẽ đọc tới về tới có thêm cái này space này cứ thêm RAM đọc vào mỗi chi thêm no fan hay nó sẽ bọc khai sạch chủng pua RAM này cứ chưa RAM HPG gì mà cao tiết bà đó cứ tụm rong rút riêng lôi mình tên này đó nè cho nên để chọn bia mà sân bay này ai mau bia ban này gót đầm lại đám $460 upgrade do sẽ bọc khai thông cọp xử hay năng upgrade nó do nơi còn hai lôi tiết bà hai thằng time RAM đọc vào mỗi chi bạn này thấy chọn bia mà sân bay này ai mau bia ban nơi gót PC game giờ tôi bia chỉ riêng rồi ngay nơi gót. Okay, now thank you for watching everybody. Don't forget subscribe my channel God of PC Game. Có đang thấy là bạn tâm nào video này thì em xong God of PC Game. Lôi mình tán, pro lôi mình tán bà. Lôi kháng cứ lôi kháng mình tán. Lôi cho tụi mình tán tam đó này học nhé. Chúng mùi nên tầng 2 lên kháng mốc, kháng clear hay năng dòng hiên kháng crowd. Sầm mép bơi cho cái đai tranh cứ lôi khang tầng 2 pi power original bà cứ lôi mình tên hay nào nè gặp rồi đi